tối của Bon Bon. Bữa tối của Bon Bon. Bon Bon thương yêu của mẹ. Con biết không, giờ đây viết nhật ký cho con đã trở thành thói quen của mẹ hàng ngày. Mặc dù công việc của mẹ cũng rất bận rộn, cũng nhiều áp lực, nhưng mẹ vui mỗi khi thấy con nói cười, hạnh phúc khi thấy con khôn lớn. Mẹ luôn muốn dành cho con những điều tốt đẹp nhất, muốn mỗi giây phút trong cuộc đời con qua đi đều tràn ngập trong tình thương yêu của ba mẹ. Có lẽ mẹ cũng may mắn khi được làm việc trong một môi trường có nhiều điều kiện để tiếp xúc, để mở mang, nên từ mỗi một sự kiện, dù lớn nhỏ xảy ra, đều giúp mẹ có ngay những ý tưởng chuẩn bị cho bữa tối của con. Con còn nhớ chú chuột Pikachu vang danh trên toàn thế giới qua trò chơi điện tử và qua bộ phim hoạt hình Pokemon nổi tiếng không? Không những thế, chú còn trở thành linh vật cho World Cup 2014 vừa qua nữa đấy. Công ty mẹ đang dự định sẽ tái hiện hình ảnh nhân vật Pikachu cho một sự kiện của khách hàng. Và thế là mẹ Bữa tối của Bon Bon. Bon Bon thương yêu của mẹ. Con biết không, giờ đây viết nhật ký cho con đã trở thành thói quen của mẹ hàng ngày. Mặc dù công việc của mẹ cũng rất bận rộn, cũng nhiều áp lực, nhưng mẹ vui mỗi khi thấy con nói cười, hạnh phúc khi thấy con khôn lớn. Mẹ luôn muốn dành cho con những điều tốt đẹp nhất, muốn mỗi giây phút trong cuộc đời con qua đi đều tràn ngập trong tình thương yêu của ba mẹ. Có lẽ mẹ cũng may mắn khi được làm việc trong một môi trường có nhiều điều kiện để tiếp xúc, để mở mang, nên từ mỗi một sự kiện, dù lớn nhỏ xảy ra, đều giúp mẹ có ngay những ý tưởng chuẩn bị cho bữa tối của con. Con còn nhớ chú chuột Pikachu vang danh trên toàn thế giới qua trò chơi điện tử và qua bộ phim hoạt hình Pokemon nổi tiếng không? Không những thế, chú còn trở thành linh vật cho World Cup 2014 vừa qua nữa đấy. Công ty mẹ đang dự định sẽ tái hiện hình ảnh nhân vật Pikachu cho một sự kiện của khách hàng. Và thế là mẹ bạn Pikachu mà mẹ đón về nhà mình chơi với Bon Bon cũng có một bộ lông vàng óng, không khác gì Pikachu thật đâu nha. Lớp áo của Pikachu được làm bằng trứng trắng mỏng. Để làm được lớp trứng mỏng như vậy, chúng ta đánh tan trứng thật nhẹ tay để trứng không lên bọt. Làm nóng chảo rán và láng một lớp dầu ăn quanh chảo. Khi cho trứng vào láng quanh lòng chảo, chúng ta nên đổ phần thừa ra ngoài để trứng được mỏng đều. Dùng một lớp màng bảo vệ thực phẩm để lót